Châu Sang tụi em vừa hoàn thành xong một căn ở Phú Mỹ, Phú Tân, An Giang. Đây là một căn nhà tường đã xuống cấp. Thay vì lăn bê lại thì chủ nhà kêu tụi em ốp toàn bộ bằng PVC ván đá và lam sống giả gỗ. Và phòng ở khu vực hành lang đã bị sập cho nên tụi em thay đổi lại hình trần nano. Khu vực bếp thì có cái máng sói cũ rất là xấu cho nên tụi em sẽ làm lại. Đây, cái máng sói đây. Cái máng sói rất là gọn luôn.